Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Chị gái, Tiêu Chiến bức xúc vì bị fan couple Vương Nhất Bác, Tiêu Chiến bịa chuyện. Một nữ diễn viên cảm thấy rất khó chịu khi bị lôi vào chuyện liên quan đến Tiêu Chiến, Vương Nhất Bác. Trần Tình Lệnh là bộ phim đam mỹ cực kỳ thành công trong năm 2019. Siêu phẩm này đánh dấu bước ngoặt lớn trong sự nghiệp của rất nhiều người, trong đó thành công nhất phải kể đến Tiêu Chiến, Vương Nhất Bác. Những diễn viên chỉ thuộc tuyến phụ trong phim cũng được biết đến nhiều hơn. Đơn cử như Tuyên Lộ, người đóng vai chị gái của Tiêu Chiến, sau Trần Tình Lệnh đã liên tục góp mặt ở nhiều dự án lớn nhỏ. Sức hút của Trần Tình Lệnh đã tạo nên cộng đồng fan couple Bác Quân Nhất Tiêu cực kỳ hùng mạnh, nhưng fan càng đông đồng nghĩa với việc rắc rối càng nhiều. Mặc dù bộ phim đã kết thúc từ lâu nhưng đến nay, fan Bác Quân Nhất Tiêu vẫn cố gắng gán ghép, thậm chí đưa nhiều tin tức thất thiệt về người trong cuộc. Những thành phần không liên quan như Tuyên Lộ hay Dương Tử cũng vô tình bị kéo vào ồn ào không đáng có. Tuyên Lộ từng hợp tác cùng Tiêu Chiến, Vương Nhất Bác và Dương Tử. Mối quan hệ của họ được xem là đồng nghiệp, bạn bè. Tuy nhiên, fan couple Bác Quân Nhất Tiêu lại cho rằng nữ diễn viên thích Vương Nhất Bác, vì để tiện theo đuổi nam diễn viên họ Vương, cô đã giới thiệu Dương Tử cho Tiêu Chiến. Đây là thông tin hoàn toàn vô căn cứ, gần giống như câu chuyện tự tưởng tượng của fan. Thế nhưng, nó đã ảnh hưởng trực tiếp tới Tuyên Lộ và Dương Tử. Chính vì thế, nữ diễn viên Trần Tình Lệnh cảm thấy rất bức xúc. Cô đã nhanh chóng đăng bài phản bác, đồng thời ghi rõ rằng có những chuyện chẳng liên quan gì đến mình nhưng cũng đổ hết lên đầu cô. Không chỉ Tuyên Lộ mà cộng đồng mạng cũng cảm thấy khó chịu về việc tung tin thất thiệt. Họ hy vọng fan couple nên theo đuổi thần tượng một cách văn minh, tránh làm ảnh hưởng tới những người khác.